Làm việc xấu xa và vô ích thì dễ, nhưng làm được những điều hữu ích và tốt đẹp quả thật là rất khó. Kinh Pháp Cú. Chương 2. Chiến đấu để thành đạt đạo quả. Cuộc chiến đấu luôn luôn gặp trở ngại, nhưng đạo sĩ Gautama không bao giờ nản chí. Với tinh thần bất khuất, nay đây mai đó trong xóm Magadha để tìm trạng thái thanh bình, an lạc và chân lý tối thượng. Một ngày kia, đạo sĩ đến Uruvela, thị trấn của xứ Senani. Nơi đây Ngài tìm ra một địa điểm giữa đám rừng tươi tốt, bên cạnh một dòng sông ngoạn mục, uyển chuyển uốn mình trong lòng hai bãi cát trắng. Không xa có xóm làng Thạnh Dược, hàng ngày có thể đến đó trì bình cất thực. Ngài nghĩ như sau: cảnh vật quả thật hữu tình, cụm rừng đẹp đẽ, dòng sông tú vị với bãi cát trắng và thôn xóm không xa. Ta có thể dễ dàng đến đó trì bình. Đối với những mầm non đạo đức, quyết tâm cố gắng hướng đến mục tiêu cao quý, thì đây quả thật là nơi thích hợp. Địa điểm thích nghi với công phu hành thiền, không khí an lành, cây cỏ sum xuê, phong cảnh xanh tươi. Ngài nhất định lưu lại đây để thành tựu nguyện vọng. Khi hay tin Thái tử Sĩ Đạt Ta từ bỏ đền đài cung điện để ra đi sống đời tu sĩ, Kondana, tức Kiều Trần Như, là vị đạo sĩ Bà La Môn trẻ tuổi, đã tiên đoán rằng về sau Thái tử sẽ đắc quả Phật, cùng với 4 người con của 7 vị đạo sĩ khác tên Badiya, Vapa, Mahanama và Asaji cũng đi tìm Ngài để tu học. Thuở bấy giờ, người Ấn Độ rất thiết tha trung thành với các nghi lễ, các hình thức khổ hạnh và các thể thức cúng tế. Theo sự tin tưởng ấy, nếu không ghép mình vào nếp sống khắt khe khổ hạnh thì không thể giải thoát. Trưởng thành trong tín ngưỡng này, đạo sĩ Gautama và 5 anh em Kondana, tức Kiều Trần Như, bắt đầu cuộc chiến đấu phi thường kéo dài 6 năm trường, tự ghép mình vào nếp sống cực kỳ kham khổ, cho đến một ngày kia, thân hình tráng kiện của đạo sĩ Gautama chỉ còn là bộ xương bọc da, càng ép sát khổ thân, ngày càng lìa xa mục tiêu. Nhiều bài kinh đã ghi chép lời của chính Đức Phật, mô tả đầy đủ sự nỗ lực kiên trì, những phương pháp khác nhau mà Ngài đã áp dụng, và sự thành công cuối cùng của Ngài trong cuộc tranh đấu vạn phần cam go đau khổ này. Kinh Maha Sachaka Sutta mô tả hạnh tinh tấn của Bồ Tát như sau: lúc ấy tư tưởng sau đây phát sanh đến tôi, hay là ta cắn chặt răng lại, ép lưỡi sát vào nắp giọng, rồi dùng tâm đè nén, chế ngự và tiêu diệt những tư tưởng, tức bất thiện. Rồi tôi cắn chặt răng lại, ép lưỡi sát vào nắp giọng và nỗ lực đè nén, chế ngự và tiêu diệt những tư tưởng bất thiện bằng tâm thiện. Lúc tôi chiến đấu như vậy thì mồ hôi từ trong nách chảy tuôn ra, như người mạnh nắm lấy đầu hay hai vai một người yếu rồi đè xuống, dùng sức cưỡng bách và khắc phục, không cho ngóc lên. Cũng dường thế ấy, tôi chiến đấu và khắc phục những tư tưởng bất thiện. Sự tinh tấn của tôi quả thật kiên trì và bất khuất. Tâm niệm của tôi thật là vững chắc và không hề dao động. Tuy nhiên, thân tôi mòn mỏi và không an lạc sau khi cố gắng một cách đau khổ. Thể xác phải chịu khuất phục trước sự nỗ lực kiên trì.
Mặc dầu những cảm giác đau đớn phát sanh đến thân tôi, nó không làm tổn hại đến tâm tôi chút nào. Lúc ấy tôi nghĩ như sau: hay ta thử trau dồi pháp hành thiền nín thở. Rồi tôi kiểm soát chặt chẽ hơi thở vô và hơi thở ra từ miệng và mũi. Khi tôi kiểm soát hơi thở vô, thở ra ở miệng và ở mũi, thì có luồng hơi thoát ra từ lỗ tai, tạo nên một thứ âm thanh to lớn khác thường. Hơi gió thoát ra từ hai ống thụt của anh thợ rèn kêu như thế nào, thì lúc tôi ngừng thở, luồng hơi từ lỗ tai thoát ra tạo một âm thanh cũng to như thế ấy. Dẫu sao, hành tinh tấn của tôi vẫn kiên trì và bất khuất, tâm niệm của tôi vẫn vững chắc và không hề dao động. Tuy nhiên, thân tôi mòn mỏi và không an lạc sau khi cố gắng một cách đau khổ. Thể xác phải chịu khuất phục trước sự nỗ lực kiên trì. Mặc dầu những cảm giác đau đớn phát sanh đến thân tôi, nó không làm tổn hại đến tâm tôi chút nào. Rồi tư tưởng sau đây phát sanh đến tôi: hay là ta thử trau dồi pháp nín thở. Rồi tôi kiểm soát hơi thở vô, thở ra từ miệng, mũi và tai. Lúc ngừng thở bằng miệng, mũi và tai, thì hơi bị dồn ép, đập mạnh trong đầu tôi, như có người thật mạnh khoan vào sọ tôi một lưỡi khoan thật bén. Khi tôi ngừng thở, hơi đập vào đầu tôi cũng làm đau đớn như vậy. Mặc dầu những cảm giác đau đớn như vậy phát sanh ở thân tôi, nó không ảnh hưởng đến tâm tôi chút nào. Lúc ấy tôi tự nghĩ: hay ta thử hành pháp thiền nín thở ấy một lần nữa. Rồi tôi kiểm soát hơi thở vô, thở ra từ miệng, mũi và tai. Và lúc tôi ngừng thở, đầu tôi nghe đau bưng lên, trạng thái đau đớn kinh khủng. Lúc bấy giờ giống như có một lực sĩ dùng dây thừng siết chặt đầu tôi lại. Tuy nhiên, hành tinh tấn của tôi vẫn một mực kiên trì. Những cảm giác đau đớn ấy không gây ảnh hưởng đến tâm tôi. Lúc ấy tôi tự nghĩ: hay ta thử hành thiền về pháp nín thở một lần nữa. Rồi tôi ngưng thở bằng miệng, mũi và tai. Khi tôi kiểm soát hơi thở như thế ấy, thì một luồng hơi mạnh thọc xuyên qua bụng tôi. Tinh đồ tể, thiện nghệ hay mới tập sự, dùng dao bén rạch một đường trên bụng làm đau đớn thế nào, thì luồng gió mạnh thọc xuyên qua bụng làm tôi đau đớn dường ấy. Tuy nhiên, tôi vẫn một mực kiên trì tinh tấn. Những cảm giác đau đớn ấy không ảnh hưởng đến tâm tôi. Lần nữa tôi tự nghĩ: hay ta thử hành thiền thêm về pháp nín thở. Rồi tôi kiểm soát hơi thở ra, thở vào từ miệng, mũi và tai. Và khi nín thở như vậy, tôi cảm giác như có một ngọn lửa to khủng khiếp bừng lên và bao trùm lấy tôi, như có người mạnh nắm chặt một người yếu và đặt lên ống lửa than đang cháy đỏ cho đến lúc hoàn toàn thiêu rụi. Lửa thiêu đốt thân tôi lúc ngừng thở cũng nóng dường thế ấy. Tuy nhiên tôi vẫn kiên trì tinh tấn. Những cảm giác đau đớn không gây tổn hại đến tâm tôi. Lúc ấy có những vị trời thấy tôi vậy thì nói với nhau: đạo sĩ Gotama đã chết. Và vị khác ghi nhận: đạo sĩ Gotama chưa chết hẳn, nhưng đang chết dần. Trong lúc ấy cũng có vị nói: đạo sĩ Gotama chưa chết hẳn, cũng không phải đang chết dần. Ngài là một vị A-la-hán. Đây là lối sống của một vị A-la-hán. Thay đổi phương pháp, tuyệt thực. Rồi tôi nghĩ: hay ta thử hành pháp tuyệt thực. Lúc ấy có những vị trời gần tôi và nói: bạch Ngài, xin Ngài chớ nên hành pháp tuyệt thực. Nếu Ngài tuyệt đối không dùng vật thực nữa, thì chúng tôi sẽ rót trên thân Ngài những chất bổ của cảnh trời, để cho nó thấm vào lỗ chân lông và nuôi sống Ngài. Và tôi nghĩ
nếu ta hành pháp tuyệt thực mà các vị trời lại rót chất bổ của cảnh trời để nuôi sống thân này, thì quả là một điều gian dối. Nên tôi từ chối rằng điều ấy không cần thiết. Lúc ấy tôi suy nghĩ như sau: hay ta thử dùng chút ít vật thực, mỗi lần chỉ một chút thôi, một ít nước đậu xanh hay rau cỏ hay đậu đỏ hay đậu trắng. Khi mà tôi chỉ dùng thật ít vật thực như thế, ở thể đặc hay thể lỏng, thì thân tôi trở nên cực kỳ gầy yếu. Vì thiếu vật thực, những bộ phận lớn và nhỏ trong thân tôi ốm gầy, không khác nào những cọng cỏ ống hay những cây đăng tam thảo. Bàn tọa của tôi chỉ còn bằng cái móng của con lạc đà. Xương sống tôi cũng như một sâu chuỗi dựng đứng lên và cong vào. Xương sườn tôi tựa như một cái sườn nhà bị sụp đổ. Trong mắt tôi không khác nào hình ảnh của những ngôi sao mà ta có thể thấy dưới một cái giếng sâu. Trái mướp đắng cắt ra lúc còn tươi rồi đem phơi. Gió và nắng làm da mướp teo lại, nhăn nhó và héo tàn thế nào, thì da đầu tôi lúc ấy vì thiếu chất dinh dưỡng cũng nhăn nhó và héo tàn như thế ấy. Khi muốn rờ da bụng thì tôi đụng nhầm xương sống, và khi muốn rờ xương sống thì tôi lại đụng nhầm da bụng. Vì thiếu vật thực, da bụng tôi ép sát vào xương sống, và lúc muốn đứng dậy đi tiểu tiện thì tôi luống cuống té ngã xuống. Tôi đập nhẹ trên chân tay để làm cho thân mình sống lại. Than ôi, lúc đập như thế, lông trên mình tôi lả tả rơi xuống đất vì đã chết ngốc. Thấy tôi như vậy, có người nói: đạo sĩ Gotama đen. Vài người nói: đạo sĩ Gotama không đen mà xanh dương. Cũng có người nói: đạo sĩ Gotama không đen mà cũng không xanh dương mà nâu sậm. Màu da sáng sủa và trong trẻo của tôi tàn tệ đến như thế ấy vì thiếu vật thực. Rồi tư tưởng sau đây phát sinh đến tôi: dầu các đạo sĩ hay các nhà tu khổ hạnh trong quá khứ đã chịu những cảm giác nhức nhối, đau đớn, dữ dội hay xót xa như thế nào, thì cũng đến mức này là cùng, không thể hơn nữa. Dầu các đạo sĩ hay các nhà tu khổ hạnh trong tương lai sẽ chịu những cảm giác nhức nhối, đau đớn, dữ dội hay xót xa thế nào, thì cũng đến mức này là cùng, không thể hơn. Tuy nhiên, đã trải qua bao nhiêu khắc khổ, khó khăn và đau đớn mà ta không đạt được điều chi tốt đẹp, xứng đáng với sự giác ngộ cao thượng và trí tuệ vượt hẳn những trạng thái cao thượng của loài người? Hay là còn con đường nào khác dẫn đến giác ngộ chăng? Ma dương ác tâm cám dỗ. Ép sát khổ hạnh dưới đủ hình thức, đạo sĩ Gotama vẫn không thu hoạch được kết quả cứu cánh, mà chỉ kiệt sức. Mặc dầu nhờ lúc thiếu thời sống trong cảnh đầy đủ ấm no sung túc, nên có sức lực dồi dào và thân hình tráng kiện, nhưng Ngài vẫn thấy không còn chịu đựng được nữa. Dốc mình đẹp đẽ xưa kia nay đã trở nên gầy còm suy nhược, màu da vàng tươi đã trở nên xanh lợt, máu cạn, gân rút, thịt teo, mắt thụt và mờ dần. Ngài chỉ còn là một bộ xương có sự sống, nhưng cái chết đã gần kề. Giữa tình trạng nguy ngập ấy, trong khi ý chí vững chắc của Ngài ở mức độ cao nhất, trong khi Ngài vẫn ngồi bên sông Ni Liên Thiền, nỗ lực kiên trì và suy niệm để thành đạt cho được trạng thái châu toàn tuyệt đối, thì Manusi đến gần và nói những lời sau đây: hỡi này đạo sĩ, người gầy còm, thân hình tiều tụy, giờ chết đã đến. 1000 phần trong thân hình người đã chết mòn, chỉ còn lại 1 phần sống. Hãy sống hỡi đạo sĩ, sống là hơn, có sống mới tạo được phước. Hãy sống độc thân và hằng cúng tế thần lửa, người sẽ tạo được nhiều phước. Ép mình sống đời khổ hạnh như thế này để làm gì? Con đường kiên trì nỗ lực quả thật kham khổ, khó khăn và không phải dễ thành tựu.
Ma Dương đứng trước mặt Đức Thế Tôn, nói những lời như vậy. Để trả lời, Bồ Tát dạy: Này con người xấu xa quỷ quyệt, thần quyến của tội lỗi và lười biếng, ngươi đến đây vì lợi ích riêng của ngươi. Đối với ngươi, phước báo nào có giá trị gì, dầu bao nhiêu phước cũng vô ích. Nhưng bổn phận của ngươi là phải nói như vậy. Với niềm tin vững chắc, tự kiểm soát tâm chặt chẽ, tinh tấn và trí tuệ, ta tu hành như vậy, ta đã quyết tâm như vậy, sao ngươi còn cực vấn ta về đời sống? Gió thổi mãi, một ngày kia cũng có thể làm cạn dòng suối, thì máu huyết của người tu ép sát khổ hạnh, nhịn ăn nhịn uống, làm gì khỏi bị khô dần. Máu cạn thì mật khô, thịt cũng hao mòn, thịt càng hao mòn thì tâm càng thanh tịnh. Tâm càng an tịnh, càng an trụ, càng sáng suốt, thì tâm định càng vững chắc. Lúc ấy, cơ thể ta đau đớn vô cùng, thể xác càng đau đớn, tâm hồn càng lìa xa tham ái. Chừng ấy, ta biết rõ thế nào là trạng thái trong sạch của một chúng sanh. Tham dục là đạo binh số 1 của ngươi. Đạo binh thứ nhì là bất mãn với đời sống thánh thiện. 3 là đói và khát. 4 là ái dục. 5 là hôn trầm giả dưỡi, uể oải, lười biếng và hôn mê. 6 là sợ hãi. 7 là hoài nghi. 8 là phỉ báng và cố chấp. 9 là lợi lộc, khen tặng, vinh dự và thinh danh bất chánh. Và đạo binh số 10 là sự đánh giá cao quá mức giá trị của mình và khinh rẻ kẻ khác. Namusi, đó là quân đội của ngươi. Đó là khách luôn lưu trú bên trong hạng xấu xa quỷ quái. Người hèn nhát ương yếu thì không thắng nổi, nhưng ai chế ngự được những đạo binh ấy là tìm ra hạnh phúc. Ta cột trên ngọn cờ của ta chùm cỏ Muntra. Đời sống trên thế gian này rõ là khốn khổ. Ta thà chết trên chiến trường còn hơn sống mà thất bại. Kiểm soát chặt chẽ dòng tư tưởng và với chánh niệm kiên cố vững chắc, ta sẽ đi bất định từ nơi này đến nơi khác, rèn luyện một số đông môn đệ, chuyên cần tinh tấn, quyết định và thực hành giáo huấn của ta. Không quan tâm đến ngươi, những gì ấy sẽ đến tận nơi mà không còn đau khổ. Với những lời cương quyết ấy, đạo sĩ Gotama cả thắng ma dương tâm ác và nhất định thành đạt cho kỳ được mục tiêu đạo quả Phật. Con đường trung đạo. Sau 6 năm từ bản thân kinh nghiệm, đạo sĩ Gotama đã nhận thức chắc chắn rằng lối tu khổ hạnh không thể đem lại lợi ích, mặc dầu các triết gia và các tu sĩ thời bấy giờ quả quyết rằng đó là nếp sống tối cần thiết để đạt đến cứu cánh. Thấy rằng khổ hạnh chỉ làm giảm suy trí thức và mệt mỏi tinh thần, Ngài liền dứt khoát từ bỏ lối tu ấy, cũng như trước kia đã từ bỏ lối sống lợi dưỡng, chỉ làm chậm trễ tiến bộ khoa học, và chọn con đường trung đạo mà sau này sẽ trở thành một trong những đặc điểm của giáo lý Ngài. Hồi tưởng lại khi còn thơ ấu, vào một buổi lễ hạ điền kia, trong lúc vua cha và mọi người đang chăm chú cử hành các cuộc vui, thì Ngài đã ngồi thế nào dưới tàn bóng mát mẻ của một cây trâm, tham thiền nhập định và đắc sơ thiền. Đó mới thật là con đường dẫn đến giác ngộ. Ngài nhận định rằng với tấm thân mòn mỏi, không thể hoàn toàn sáng suốt, một sức khỏe thích nghi rất cần thiết để thành đạt tiến bộ tinh thần, nên quyết định không nhịn đói nữa, mà dùng những vật thực thô sơ. 5 vị tu sĩ thân tín bấy giờ, lâu nay theo hầu cận với bao nhiêu hy vọng, nay thấy Ngài đột ngột thay đổi phương pháp tu như vậy, thì lấy làm thối chí và rời bỏ giường lộc giả, nói rằng đạo sĩ Cồ Đàm đã trở lại ưa thích xa hoa, đã ngừng cố gắng và đã quay về đời sống lợi dưỡng. Trong lúc quyết định quan trọng như vậy, sự hỗ trợ bên ngoài thật vô cùng khẩn thiết. Chính ngay lúc ấy, những người bạn đồng tu lại bỏ ra đi, nhưng Ngài không ngã lòng. Một mình trong cảnh cô đơn giữa chốn rừng sâu, các bậc vĩ nhân thường chứng ngộ những chân lý cao sâu thâm diệu và giải quyết được những vấn đề phức tạp khó khăn.
bình minh của chân lý. Sau khi độ một vài vật thực thô sơ, đạo sĩ Gotama phục hồi sức khỏe và dễ dàng nhập sơ thiền, tầng thiền mà Ngài đã thành tựu trong buổi thiếu thời. Rồi từ đó, dần dần Ngài nhập nhị thiền, rồi tam và tứ thiền. Khi nhập thiền, tâm Ngài an trụ hoàn toàn vững chắc vào một điểm, lắng dịu trong sáng như mặt gương lau chùi bóng loáng. Và mọi sự vật đều có thể phản chiếu một cách vô cùng trung thực. Rồi tư tưởng trở nên lắng dịu, tinh khiết, trong sạch, không còn ô nhiễm, dễ uốn nắn, giác tỉnh, vững chắc và không thể lay chuyển. Ngài hướng tâm về tuệ giác có liên quan đến trạng thái hồi nhớ những kiếp quá khứ. Túc Mạng Minh, tuệ hồi nhớ tiền kiếp. Ngài nhớ lại nhiều kiếp sống quá khứ như thế này: đầu tiên 1 kiếp, 2 kiếp, rồi 3, rồi 4, 5, 10, 20, đến 50, rồi 100, 1000, 100.000, rồi sự phân tán của nhiều chu kỳ thế gian, rồi sự phát triển của chu kỳ thế gian, rồi cả hai, sự phân tán và sự phát triển của nhiều chu kỳ thế gian. Ở đây, Ngài tên gì, sanh trưởng trong gia đình nào, giai cấp nào, kiêng cữ điều gì, vui thích và đau khổ thế nào, và chết cách nào. Từ cảnh ấy ra đi, Ngài tái sanh vào cảnh nào, có tên gì, sanh trưởng trong gia đình nào, giai cấp nào, kiêng cữ điều gì, vui thích và đau khổ như thế nào, và chết cách nào. Rồi từ đó ra đi, tái sanh vào cảnh này. Như thế ấy, Ngài hồi nhớ cách thức tái sanh và nhiều chi tiết về những kiếp sống trong quá khứ. Đây, hẳn vậy, là tuệ giác đầu tiên mà người chứng ngộ vào lúc canh 1 đêm thành đạo. Đã phá tan lớp vô minh có liên quan đến quá khứ. Ngài hướng tâm thanh tịnh về tuệ, tri giác hiện tượng diệt và sanh của chúng sanh. Thiên nhãn minh, với tuệ nhãn tinh khiết và siêu phàm, Ngài nhận thấy chúng sanh chết từ kiếp này tái sinh vào một kiếp sống khác. Ngài chứng kiến cảnh tượng kẻ sang người hèn, kẻ đẹp người xấu, kẻ hạnh phúc người đau khổ, tất cả đều trải qua hiện tượng diệt và sanh, tùy hành vi tạo tác của mỗi người. Ngài biết rằng người này do hành động, lời nói và tư tưởng bất thiện, nguyền rủa bậc thiện tri thức cao thượng, tin tưởng không chân chánh và có nếp sống của người tà kiến, sau khi thể xác phân tán và lìa đời, đã tái sanh vào những trạng thái bất hạnh. Ngài biết rằng những người kia do hành động, lời nói và những tư tưởng tốt đẹp, biết tôn trọng bậc thiện trí cao thượng, có đức tin chân chánh và có nếp sống của người có chánh kiến, sau khi thân hoại mạng chung, đã tái sanh vào những cảnh trời an vui hạnh phúc. Như vậy, với thiên nhãn minh, Ngài mục kích tình trạng phân tán và cấu hợp trở lại của chúng sanh. Đây, hẳn vậy, là tuệ giác thứ nhì mà Ngài chứng ngộ trong canh giữa đêm thành đạo. Đã phá tan lớp vô minh có liên quan đến tương lai, Ngài hướng tâm thanh tịnh về tuệ hiểu biết sự chấm dứt các pháp trầm luân. Lậu tận minh, đúng với thực tại, Ngài nhận thức đây là phiền não, đây là sự chấm dứt phiền não, đây là con đường dẫn đến chấm dứt phiền não. Cùng một thế ấy, đúng với thực tại, Ngài nhận định đây là ô nhiễm, đây là sự chấm dứt ô nhiễm, đây là con đường dẫn đến chấm dứt ô nhiễm. Nhận thức như thế, tâm Ngài giải thoát ra khỏi dục lậu, ô nhiễm của dục vọng, hữu lậu, ô nhiễm của sự luyến ái đời sống, và vô minh lậu, ô nhiễm của vô minh. Được giải thoát, Ngài biết rằng ta đã được giải thoát, và Ngài nhận thức tái sinh đã chấm dứt, đời sống phạm hạnh đã được viên mãn, đã làm xong những việc cần phải làm, không còn trở lại trạng thái này nữa. Đây là tuệ giác thứ ba mà Ngài chứng ngộ trong canh 3 đêm thành đạo. Màn vô minh đã được giải tỏa và trí tuệ phát sanh, đêm tối đã tan và ánh sáng đã đến.